Lan Chivo, Nha Trang mến chào cả nhà nha. Hôm nay Lan Chivo xin chia sẻ cho cả nhà những hình ảnh của quảng trường 24, hội trường cũng như là tháp trầm hương của Nha Trang qua góc nhìn Flycam. Quê hương hàng dương xanh, trời biển xanh, sóng hát yên lành. Ôi trời thu xanh tan biến trong sóng xanh rờn. Những bài hát viết về Nha Trang là những tình cảm đẹp mà những tâm hồn nghệ sĩ đã dành cho vùng đất này. Nha Trang dịu dàng ngay từ tên gọi. Những ai đặt chân đến Nha Trang đều cảm nhận được con người và mảnh đất Nha Trang. Những người con sinh ra lớn lên hay ít hơn chỉ là từng đặt chân đến Nha Trang đều cảm nhận được sự yên bình của thành phố biển xinh đẹp thuộc vùng duyên hải Nam Trung Bộ này của Việt Nam. Vì vậy, du lịch Nha Trang ngày hè luôn là sự lựa chọn của nhiều du khách. Được công nhận một trong những vịnh biển đẹp nhất thế giới với thành phố êm ả nằm bên bờ biển, Nha Trang là trung tâm của đất Khánh Hòa, miền đất được mệnh danh là xứ trầm biển yến. Yêu sao Nha Trang từ ánh nhìn bình minh trên biển của những buổi sớm mai. Chỉ cần dậy sớm một chút và chạy ào ra biển là có được một cảm giác cùng thành phố đón chào ngày mới. Bãi biển có thể là nơi hẹn hò của thanh niên, nam nữ, cũng là nơi gặp gỡ của bạn bè, gia đình, người thân, hàng xóm. Người ta xuống biển tắm có khi chỉ để nói với nhau vài câu hỏi thăm sức khỏe, nhưng tự dưng cảm thấy thiên nhiên làm cho con người trở nên gần gũi và thân mật hơn. Nha Trang đang một ngày đổi thay, nhưng thật lạ là Nha Trang vẫn giữ được vẻ đẹp vốn có, như một cô gái vẫn giữ được nét chân quê bản sắc mà vẫn tìm vươn tới nét hiện đại để tôn thêm nhan sắc của mình. Nói sao hết, tả không hết được vẻ đẹp của Nha Trang từ lúc bình minh ló dạng cho tới khi mặt trời đi ngủ. Cảnh đẹp mà con người lại chân tình, hòa nhã hiếm nơi nào có được. Nha Trang góp mình cùng với các địa danh khác trong tỉnh tạo nên một miền đất Khánh Hòa tươi đẹp, nhiều tiềm năng và đặc biệt là có sự giao thoa văn hóa hiếm gặp. Nha Trang đẹp trong từng câu thơ, từng lời hát, bởi lẽ cái đẹp ấy là cái đẹp tự nhiên, không phải tô điểm thêm nữa. Còn bao điều mà những người từng được sinh ra, từng lớn lên hay từng ghé thăm Nha Trang muốn nói thêm về vùng đất này. Phố biển Nha Trang hiền hòa, xinh đẹp, con người Nha Trang chân tình dễ mến, và những ấn tượng về Nha Trang sẽ không dễ gì mờ phai trong ký ức khi đã rời xa. Biển vẫn xanh, sóng mãi vẫn hát thay lời yêu thương của những con người Nha Trang dành cho vùng đất thân yêu này.